Còn cái vỏ đầu City Lux 110, vỏ đầu City Lux 110 không hơi nha anh em. Đây, đầu thì nguyên zin, chảo zin, xúc bắp đẹp luôn. Vỏ đầu không găm cò, full lò xo chén móng đầy đủ luôn. Màu này cái màu zin rất là đẹp nha anh em. Em bán cái vỏ đầu này là 500 thôi, 500 cho cái vỏ đầu City Lux 110. Lý do em bán rẻ là nó bị lỗi nhẹ trong quá trình vận chuyển, nó bị gãy nhẹ hai cái cánh này, hai cánh gió phía dưới xí. Lên xe thì vẫn đẹp bình thường nha anh em. Đó, khi anh em lên xe nhìn vậy ai đâu thấy. Đầu lỗi thì bán rẻ. Em bán full cái vỏ đầu City Lux 110 này em bán 500. Anh em nào có nhu cầu có liên hệ em, có số điện thoại là 0933996332 ha. Vỏ đầu này full cam cò luôn ha. Full cam cò nhưng mà cam cò xấu. Cam cò nó xấu, em coi là thấy cam cò nó xấu nên em bán tính, cứ tính rồi là vỏ thôi ha. Nó có cam cò đầy đủ luôn, rồi so chén móng đầy đủ luôn, nhưng mà do nó là cam cò xấu nên em tính là vỏ thôi. Nói chung là bán này, bán giá này rẻ rồi, 500 ngàn cho cái vỏ đầu City Lux 110 kiếm đâu ra. Đó nè, rất là đẹp, nguyên zin, không sơ mi, không tuôn ren gì hết á.